Xin chào các em, hôm nay anh sẽ hướng dẫn cho các em học từ phần kim loại nhé. Lúc đầu anh định làm hướng dẫn ở trên máy tính cơ, nhưng mà việc hướng dẫn trên giấy này sẽ giúp anh trình bày một cách ngắn gọn hơn. Và các cái hóa chất trong hóa nó thường có cái cấp số ở dưới, cho nên sẽ dễ cho việc trình bày hơn. Thì hôm nay mình sẽ bắt đầu học luôn, bắt đầu từ phần kim loại. Trước tiên, như mọi đơn chất và hợp chất khác thì đầu tiên mình phải tìm hiểu về tính chất vật lý. Thì về tính chất vật lý của kim loại á, thì một số cái đặc điểm sau các em cần lưu ý và ghi nhớ này. Thứ nhất là hầu hết ở thể rắn. Hết là sẽ ở thể rắn. Hầu như tất cả các kim loại đều ở thể rắn. Và có ánh kim. Có khả năng dẫn điện, dẫn nhiệt tốt. Đó, đây là các cái tính chất mà các em chỉ cần ghi nhớ thôi. Đó là hầu hết ở thể rắn này, có ánh kim, có khả năng dẫn nhiệt và dẫn điện tốt. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về tính chất hóa học của nó. Tính chất hóa học thì như bài hôm trước anh đã nói là có một cái sơ đồ mà các em nên ghi nhớ. Đây là cái sơ đồ này. Ở trên mô hình sơ đồ này thì bên này sẽ là kim loại này, và các dẫn xuất của nó là oxit bazơ và bazơ. Bên này là phi kim và dẫn xuất của nó là oxit axit và axit. Thì những cái chất mà đối diện với nhau những chất đối diện với nhau này thì sẽ phản ứng với nhau. Ở đây ví dụ như kim loại sẽ phản ứng được với phi kim này. Oxit bazơ sẽ phản ứng được với oxit axit, và bazơ sẽ phản ứng được với axit. Tất cả ba cái cặp này đều tạo ra muối. Nhưng chất phía trên sẽ tạo ra chất phía dưới. Đây. Đấy. Đó, nó rất là đơn giản thôi. Tức là những cái đối diện với nhau này thì sẽ phản ứng được với nhau, và những cái chất phía trên sẽ tạo thành chất ở phía dưới. Thì ở đây các em thấy này, cái tính chất đầu tiên của kim loại sẽ là kim loại tác dụng đối với phi kim, tạo ra muối. Đó, chúng ta sẽ có này. Tính chất thứ nhất đó là kim loại sẽ tác dụng được với phi kim, tạo ra muối. Và hầu hết cái phản ứng này đều xảy ra. Chúng ta có thể lấy ví dụ kim loại với phi kim ra muối, ví dụ như là sắt này cộng với lưu huỳnh. Xúc tác sẽ là nhiệt độ nhé. Các em nhớ này, phản ứng giữa kim loại với phi kim mà là chất rắn thì cái xúc tác phải có, đó là nhiệt độ, sẽ tạo thành FeS. Nó hoặc là ví dụ như là natri đi, natri cộng với phosphor đi, sẽ tạo thành natri Na3P. Đấy, sẽ thành nhà chất này. Đó, thì cái tính chất đầu tiên của kim loại đó là kim loại này sẽ phản ứng được với phi kim và tạo ra muối. Đấy, cái phản ứng này các em nên nhớ. Cái tính chất thứ hai của kim loại tính chất tiếp theo của kim loại các em nhìn thấy này, thì tiếp theo sẽ là kim loại này sẽ tạo ra được oxit bazơ. Và cái cách để tạo ra oxit bazơ đó là nó sẽ tác dụng với oxy, sẽ tạo ra được oxit bazơ. Kim loại cộng với oxy sẽ tạo thành oxit bazơ. Kim loại này cộng với oxy sẽ tạo thành oxit bazơ. Đó, các em nhớ là những cái phi kim mà nó ở dạng khí ví dụ như oxy này, nitơ này, thì
chúng ta luôn phải ghi số 2 ở dưới, bởi vì những cái chất này nó không thể tồn tại dưới dạng đơn chất ở trong không khí được, mà nó luôn liên kết thành cặp. Đó. Cho nên ví dụ như là khí như là oxy ta phải viết là O2, hoặc là nitơ ta phải viết là N2, hoặc là clo ta phải viết là Cl2. Đó. Còn những cái phi kim mà là chất rắn á, thì ta chỉ cần viết đơn chất của nó thôi, không cần viết 2, vì nó không cần thiết phải liên kết theo cặp ở trong trạng thái rắn. Ở đây ví dụ như là nhôm đi, nhôm cộng với oxy này, xúc tác nhiệt độ nhé. Đây, các phản ứng này đều xúc tác nhiệt độ cả, tạo thành Al2O3. Vì ở đây nhôm hóa trị 3 mà, thì các hóa trị này các em dần dần anh sẽ hướng dẫn dần các hóa trị của nó. Hoặc là ví dụ như là magie cộng với oxy cũng phải có xúc tác nhiệt độ, ta sẽ có là MgO, cân bằng mà. Đây, phản ứng này cũng phải cân bằng. Al2O3 thì ở đây là 2, đây là 3, đây là 4. Đấy. Đây là hai cái tính chất chung của kim loại. Tức là các em có thể vẽ lại cái sơ đồ này để các em có thể khi nào mình quên á thì mình sẽ sợ ra mình xem là kim loại này nó sẽ có tác dụng được với phi kim và nó tạo thành muối. Và thứ hai là kim loại sẽ cộng được với oxy tạo thành oxit bazơ. Đó. Đây là hai tính chất chung của kim loại, hầu như kim loại nào cũng sẽ có hai tính chất này. Còn những cái tính chất riêng á, thì bài sau anh sẽ nói cách thức vì sao nó có tính chất riêng và cái cách để mình tìm ra tính chất riêng nó như thế nào. Thì dựa vào cái phần này á, chúng ta sẽ làm một số bài tập nhé. Chúng ta sẽ làm một số bài tập. Thì trước khi làm bài tập các em phải nhớ là các em hôm trước anh đã hướng dẫn về hai cái công thức của tỉ số mol là N này bằng M nhỏ chia cho M lớn, và N bằng V chia cho 22,4. Công thức trên là áp dụng cho chất rắn nhé, còn công thức dưới là áp dụng cho chất khí. Thì hai công thức này mình phải, đây là hai công thức rất là quan trọng, mình phải ghi nhớ. Và nếu như mà không nhớ thì các em cứ ghi ra góc này, mình làm nhiều mình sẽ nhớ thôi. Và chúng ta sẽ đến với bài đầu tiên này, bài tập đầu tiên nhé. Bài số 1 nhé, cho 2,7 gam nhôm tác dụng hết với oxy dư, tính khối lượng chất rắn tạo thành. Thì mặc dù các em đã thi hầu như là thi trắc nghiệm rồi, nhưng mà chúng ta cũng vẫn nên học cách trình bày tự luận, bởi vì khi đó thì chúng ta sẽ nhớ được lâu hơn và chúng ta sẽ hiểu cách làm hơn. Thì trước tiên á, trong các cái bài tập hóa học, việc đầu tiên là các em phải đổi được các cái khối lượng này ra số mol. Ở đây người ta cho mình 2,7 gam nhôm, thì mình phải đổi nó ra số mol cái đã. Thì ta sẽ ghi là số mol của nhôm này sẽ bằng này, M nhỏ chia M lớn á, đúng không ạ? Đây là công thức của chúng ta, thì sẽ bằng M nhỏ đây là số gam là 2,7, và M lớn đây là nguyên tử khối của nhôm. Các em tra trong bảng tuần hoàn chúng ta sẽ có là nguyên tử khối của nhôm là 27, và đây sẽ bằng 0,1 mol. Sau đó chúng ta sẽ viết phương trình nhé. Ta có phương trình Al này cộng với O2 này tạo thành Al2O3, và chúng ta phải cân bằng này, 3 2 2, đây là 4, đây là 3. Ok, thêm nhiệt độ nữa. Thì cái cân bằng phương trình này đối với những cái phương trình đơn giản thì các em có thể nhận được. Ví dụ ở đây Al2O3 mà ở đây oxy ở hợp chất là 3 thì oxy ở đơn chất là 2. Chúng ta sẽ có thừa số chung chúng ta điền là 2 này, 3 này, để có cái 6 đều chia hết cho 2 và 3 cả. Đó. Sau này những cái bài khó hơn thì anh sẽ hướng dẫn cái phương pháp cân bằng. Ở đây này chúng ta sẽ điền nhé. Có số mol của nhôm là 0,1 mol thì chúng ta sẽ điền vào đây là 0,1 này, mol này. Đấy, người ta bắt tính khối lượng chất rắn tạo thành
tức là cái khối lượng của chất Al2O3 tạo thành cái này. Chúng ta phải tính khối lượng của nó. Thì chúng ta đầu tiên phải tính được số mol cái đã. Cách tính số mol như sau này. Với số mol người ta đã cho trước, tức là nhôm là 0,1. Muốn tính được số mol của Al2O3, chúng ta sẽ dùng phương pháp nhân chéo. Các em thấy ở trước Al2O3 sẽ là số 2 đúng không ạ? Ở đây sẽ là số 4 đúng không ạ? Chúng ta sẽ nhân như sau này. 0,1 nhân với 2 này, nhân chéo lên này, chia cho 4. Đấy, 0,1 nhân 2 chia 4. Đó, đây là phương pháp nhân chéo. Thì nó sẽ ra được là 0,1 nhân 2 chia cho 4 sẽ là 0,05 mol. Như vậy ta có số mol của Al2O3 theo phản ứng sẽ là 0,05 mol. Đó. Từ đây suy ra cái khối lượng của Al2O3 sẽ bằng số mol của Al2O3 này nhân với nguyên tử khối Al2O3. Nó biến thể từ công thức này thôi. N thì bằng m nhỏ chia m lớn, thì suy ra m lớn sẽ bằng n nhỏ nhân với suy ra m nhỏ sẽ bằng n nhỏ nhân với m lớn. Đấy. Ta sẽ có là số mol Al2O3 ở đây ta tính được là 0,05 này. Nguyên tử khối của Al2O3 sẽ là nguyên tử khối của Al là 27 nhân 3. Các em tra trong nhân 2. Các em tra trong bảng tuần hoàn nhé. Cộng với số mol nguyên tử khối của oxy là 16 nhân 3. Đấy. Và kết quả ở đây là bằng 5,1 gam. Thì các cái số nguyên tử khối này ở trong bảng tuần hoàn anh đã trình bày ở bài trước rồi, các em có thể xem lại. Đấy. Nó cũng không hề phức tạp đúng không ạ? Chúng ta cái khó nhất là chúng ta viết phương trình thôi. Al cộng với O2 tạo thành Al2O3. Đây là kim loại này, cộng với oxy sẽ tạo thành oxit bazơ. Và chúng ta điền số mol vào. Chúng ta suy được cái số mol của oxit bazơ này là 0,05. Đó. Đây là cách giải bài đầu tiên nhé. Chúng ta đến bài thứ hai. Bài số 2 này. Muốn chế tạo 17,6 gam sắt sunfua, sắt 2 sunfua FeS thì cần bao nhiêu gam sắt và lưu huỳnh? Như các cái bài tập về hóa khác, đầu tiên chúng ta phải đổi được các cái khối lượng để bài cho thành số mol đã. Ở đây ta sẽ có là số mol của FeS, tức là người ta cho khối lượng của FeS rồi mà, sẽ bằng m của FeS này chia cho m lớn của FeS. Những cái bài đầu anh sẽ viết rất là cụ thể, còn những cái bài sau anh sẽ giảm bớt những cái bước này đi nhé. Bằng 17,6 này chia cho Fe, nguyên tử khối FeS ta sẽ bằng là của sắt sẽ là 56 và của lưu huỳnh là 32. Và kết quả của nó sẽ là 0,2 mol. Các em có thể khi mà anh đưa ra đề bài, các em có thể dừng video để tự làm trước. Và nếu như mà mình làm xong mình sẽ coi cái của anh làm để đối chiếu kết quả coi nó có đúng không nhé. Tiếp theo ta phải viết được phương trình tạo thành FeS từ Fe và lưu huỳnh. Ở đây ta sẽ có phương trình sau này. Như các em đã thấy anh nói bài trước đó là kim loại tác dụng với phi kim thì sẽ tạo thành muối. Ta sẽ có sắt này cộng với lưu huỳnh sẽ tạo thành FeS. Nó F cộng với lưu huỳnh tạo thành FeS và ta có nhiệt độ. Ở đây phương trình này nó đã tự cân bằng luôn rồi. Tiếp tục này, ta sẽ điền cái số mol này vào cái chất của nó trong phương trình. Ở đây số mol của FeS là bằng 0,2, ta sẽ điền nó vào 0,2 mol. Và tương tự ta sẽ tìm số mol của sắt và lưu huỳnh dựa vào phương trình. Các em thấy nếu như đường trước không có gì ạ, nếu như có số thì ta xem nó luôn. Còn nếu như đường trước không có gì thì ta sẽ mặc định nó là 1 này, 1 này, 1 này. Tiếp tục dùng phương pháp đường chéo. Ta sẽ có này, số mol của FeS là bằng 0,2.
Từ đấy ta sẽ tính được số mol của sắt như sau này. Lấy 0,2 nhân 1 chia 1. Đây. Đường chéo qua đây. Sao chia cho số 1 của chính nó, cái số đường trước của chính cái sản phẩm. Ta sẽ có 0,2 này nhân 1 này chia 1 là bằng 0,2 luôn. Tương tự với lưu huỳnh này. Cũng là 0,2 nhân 1 này chia 1 là cũng bằng chính nó luôn. Đó. Với phương pháp đường chéo này chúng ta sẽ giải rất là nhanh, tìm số mol rất là nhanh. Và những cái bài sau khó hơn này anh sẽ không ghi. Nếu như mà không có cái gì đằng trước á, thì ta coi như là 1 luôn nhá. Anh không cần phải ghi số 1 này nữa. Như vậy ta sẽ có số mol của sắt bằng số mol của lưu huỳnh bằng số mol của FeS bằng 0,2 mol. Đó. Thì từ đấy khối lượng của sắt sẽ bằng số mol của sắt nhân với nguyên tử khối của sắt là bằng 0,2 này. Nguyên tử khối của sắt là bằng 56. Các em tra bảng tuần hoàn nhé. Thì ta có 0,2 nhân với 56 là bằng 11,2 gam. Khối lượng của lưu huỳnh á, thì sẽ bằng số mol của lưu huỳnh này nhân với nguyên tử khối của lưu huỳnh là bằng 0,2 này nhân với nguyên tử khối của lưu huỳnh là bằng 32. Và chúng ta cho kết quả bằng 6,4 gam. Đó. Như vậy chúng ta đã xong bài 2 này. Tức là bước đầu tiên chúng ta phải tính cái số mol mà đề bài cho cái đã. Sau đó chúng ta viết phương trình. Chúng ta sẽ từ cái số mol đề bài cho điền vào phương trình và tìm số mol cái chất cần tìm. Sau đó tính ra khối lượng thôi. Cái quan trọng á là các em phải nhớ được cái đầu tiên, đó là cái sơ đồ phản ứng của nó. Các em phải nhớ được là nó phản ứng như thế nào. Ví dụ như kim loại tác dụng với phi kim thì nó phải ra muối, và kim loại tác dụng với oxy nó sẽ ra oxit bazơ. Đấy. Cái khó nhất của hóa là viết phương trình thôi, chứ còn tính toán thì nó đơn giản rồi. Và chúng ta sẽ tiếp tục đến bài số 3, nó sẽ khó hơn một chút. Bài tiếp theo nha em. Cho 7,5 gam hỗn hợp hai kim loại là nhôm và magie tác dụng hết với 3,92 lít khí oxy ở điều kiện tiêu chuẩn, tạo ra oxit bazơ. Tìm khối lượng mỗi kim loại trong hỗn hợp ban đầu. Các em có thể tạm dừng video để mình tự làm trước, sau đó thì mới ấn tiếp tục để xem anh giải nhé, để mình so sánh đối chiếu mình làm có đúng không. Thì đây là bài toán hỗn hợp hai kim loại. Đầu tiên chúng ta cũng phải tính ra số mol, nhưng mà ở đây chúng ta có 7,5 gam này là hỗn hợp của hai kim loại nên chúng ta không tính ra số mol được, mà chúng ta sẽ tính cái số mol của khí oxy này. Đó. Đối với khí thì chúng ta có công thức số mol của nó sẽ là N bằng V chia cho 22,4. Ta sẽ có này, N này bằng V chia 22,4. Thể tích của khí oxy là 3,92. Ta chia 22,4 và chúng ta sẽ có kết quả là 0,175 mol. Và ở đây là đối với bài toán hỗn hợp á, thì chúng ta sẽ gọi cái số mol của mỗi chất là AB chẳng hạn, thì ta sẽ gọi là, ở đây ta sẽ gọi số mol của nhôm đi là bằng A, số mol của magie là bằng B, và ta sẽ có phương trình này. Phương trình nhôm và magie tác dụng với oxy ta sẽ có như sau. Nhôm cộng với oxy tạo thành Al2O3 cân bằng. Đây sẽ là 3 này, đây là 2, đây là 4. Xúc tác nhiệt độ nhé. Và magie cộng với oxy tê độ tạo thành MaGeO. Magie hóa trị 2, oxy hóa trị 2 mà, nên sẽ là MgO. Cái hóa trị này anh sẽ nói ở cái bài tiếp theo về các cái kim loại. Thì ta sẽ có cân bằng sẽ ở đây sẽ là 2 này, đây sẽ là 2.
Và vì ta đã đặt số mol là AB rồi, ta sẽ đưa vào phương trình luôn. Số mol của nhôm là A này, số mol của magie là B này. Thì ta sẽ có là số mol oxy sẽ là A nhân chéo lên nhé, A nhân 3 chia 4. Ta sẽ viết là 3/4 A. Đúng không ạ? A nhân 3 chia 4 là 3/4 A. Ở đây số mol oxy sẽ là, đây là không có gì thì là số 1 đúng không ạ? B nhân 1 chia 2 thì ta sẽ có là 1/2 B là số mol của oxy. Ở đây vì sao chúng ta lại tìm số mol oxy? Bởi vì đề bài á, người ta lại cho là oxy là 3,92 lít, tương với 0,175 mol rồi. Nên chúng ta sẽ tìm số mol oxy để chúng ta có một hệ phương trình cùng với khối lượng, ta sẽ giải được. Ta sẽ có hệ phương trình này. Thứ nhất là phương trình khối lượng. Số mol của nhôm là A thì khối lượng của nó sẽ là A này, nhân với nguyên tử khối của nhôm là 27 cộng với số mol của magie là B, nguyên tử khối của nó là 24. Như vậy B nhân 24 sẽ là khối lượng của nhôm, khối lượng của magie. A nhân 27 sẽ là khối lượng của nhôm, mà tổng khối lượng của hai cái chất này là 7,5. Ta đã có phương trình thứ nhất trong hệ phương trình. Và cái phương trình thứ hai á là phương trình số mol của oxy. Ta sẽ có 3/4 A này cộng với 1/2 B. Tổng số mol oxy sẽ là 0,175. Đối với bài toán hỗn hợp thì chúng ta cần phải đặt ẩn, hai ẩn, và chúng ta phải tìm được hai hệ phương trình để chúng ta giải. Đấy. Từ đây suy ra này, A bằng và B bằng. Chúng ta ăn máy tính thì chúng ta sẽ có là A bằng 0,1 và B bằng 0,2. Đó. Ok. Như vậy đã có A bằng 0,1, B bằng 0,2, tức là cái số mol của chúng ta lúc đầu chúng ta đặt nhôm, số mol của nhôm là A mà, thì chia số mol của nhôm sẽ bằng 0,1 mol. Số mol của magie chúng ta đặt là B nên sẽ là 0,2 mol. Và từ đây suy ra khối lượng của nhôm sẽ bằng số mol của nhôm nhân với nguyên tử khối của nhôm là bằng 0,1 mol nhân với nguyên tử khối của nhôm là 27 bằng 2,7 gram. Và số mol khối lượng của magie sẽ bằng số mol của magie nhân với nguyên tử khối của magie bằng 0,2 nhân 24, và kết quả ở đây bằng 4,8 gram. Chúng ta thấy 2,7 cộng 4,8 thì nó sẽ bằng là 7,5 gram lúc đầu. Đó. Đây là cái bài toán về hỗn hợp hai kim loại, và chúng ta sẽ dùng hệ phương trình để chúng ta giải. Thực ra trong hóa cái khó nhất của các em nên quan tâm đó là viết phương trình phản ứng. Còn những cái tính toán này nó không thể khó như toán học được đâu, nó rất là đơn giản thôi. Chúng ta sẽ cố gắng học để viết được phương trình phản ứng của các chất. Đấy. Và cái bài hôm nay đến đây thôi. Bài sau anh sẽ nói về cái dạy hoạt động hóa học của kim loại và cái số hóa trị của các kim loại. Các em chú ý đón xem nhé. Thì cảm ơn các em đã theo dõi đến hết video. Và nếu như có bất kỳ góp ý, đóng góp nào thì các em có thể comment phía bên dưới. Hoặc nếu như mà các em có những cái bài tập khó hoặc có những cái vấn đề muốn hỏi anh á, thì ở dưới anh có để đường link của nhóm chat của những cái bạn mà học hóa. Các em có thể xin vào và ấn vào đó thì nó sẽ vào nhóm luôn. Và có bất kỳ câu hỏi nào thì các em có thể đăng lên đó. Các bạn và anh sẽ cùng trả lời. Xin chào và hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo.